Hello các bạn, số lượng game roguelike hiện giờ đã tăng lên rất nhiều. Game dở cũng có, game hay cũng có. Thế nhưng việc người chơi tìm kiếm một game roguelike đủ sức hấp dẫn cũng trở thành một việc khá khó khăn. Hôm nay mình xin giới thiệu và đánh giá một tựa game roguelike cổ đại nhưng lại cực kỳ dễ gây nghiện. Đó chính là game Slay the Spire. Slay the Spire được phát hành và phát triển bởi Mega Ridge Games và ra mắt vào tháng 1 năm 2019. Trò chơi có cốt truyện đơn giản, người chơi được hóa thân bằng 104 vị chiến binh. Mới vào game, bạn chỉ có thể xài được một nhân vật. Sau khi và trải nghiệm nhân vật đó, bạn có thể mở nhân vật tiếp theo, cực kỳ đơn giản đúng không nào? Slay the Spire là một trò chơi thu nhập thẻ bài kết hợp với roguelike, đừng nhầm nó với một trò chơi xây dựng thẻ bài như Hearthstone hoặc Yu-Gi-Oh. Thay vào đó, mỗi nhân vật sẽ có một bài độc đáo và họ bắt đầu với một bộ bài cơ bản. Khi bạn tiến lên Spire, bạn sẽ chiến đấu với những con vật ngày càng khó khăn hơn để có được lựa chọn ngẫu nhiên cùng các thẻ bài mới, rồi từ từ xây dựng bộ bài của bạn thành một thứ gì đó tốt hơn. Vì game có thể loại roguelike, một cuộc chạy đua mà bạn lên đến đỉnh Spire chỉ mất khoảng 1 giờ, mang đến cho Slay the Spire một vòng lặp dễ gây nghiện. Tìm hiểu xem chúng tốt như thế nào và việc chết thường xuyên và thực hiện những khó khăn đó sẽ giúp cho bạn có những kiến thức mới trong lần chạy tiếp theo. Ngoài việc mở khóa một vài thẻ mới và các chi vật có thể thu nhập được khi bạn chơi, bạn sẽ thực sự không bao giờ trở nên mạnh hơn từ lần này sang lần khác. Thế nhưng bạn sẽ ngày càng thông minh hơn và giỏi hơn cho việc nhanh chóng quyết định điều gì sẽ hữu ích hoặc không hữu ích, và thử nghiệm là một trong những phần yêu thích của tôi. Nó có thể đơn giản như khi bạn chọn chơi một lá bài tấn công hoặc một lá bài phòng thủ. Biết khi nào bạn có thể giảm được sát thương, nhận phải hoặc cố gắng để gây thêm sát thương. Tuy không phải là một vấn đề quá lớn trong trận chiến, nhưng nó có thể tạo ra một sự khác biệt về lâu dài khi Spire làm bài suy sụp. Những quyết định nhỏ đó rất quan trọng và hiếm khi có một sự lựa chọn đúng đắn. Nó để lại nhiều khoảng trống để tìm ra phong cách chơi cá nhân của bạn. Game không giới hạn thời gian trong một màn chơi hay trong trận đấu. Cứ mỗi một lần thất bại, bạn sẽ dần trở nên tự tin hơn và quen thuộc với các lá bài. Việc dành nhiều thời gian không bị áp lực khi mà cần sẽ rất hữu ích ngay từ đầu, và việc kéo bộ bài lên hoặc có thể tạm dừng hành động trong lượt đối thủ một cách thuận tiện. Nhưng các hình ảnh đơn giản để chơi bài vẫn rất linh hoạt và mình có thể thực hiện một số lượt chơi rất nhanh khi cảm thấy bắt đầu quen. Mặc dù các nhân vật có sẵn gần như phù hợp với một số nguyên mẫu game RPG nói chung, Iron Lad là một chiến binh, Salen là kẻ lừa đảo và Defect giống như một pháp sư với một cơ chế sinh học. Mỗi người đều có nhiều phong cách chơi khả thi mà bạn có thể thử để xây dựng bộ bài của mình. Ví dụ như Salen thì có thể nhận được các cuộc tấn công gây hiệu ứng độc lên kẻ thù, mà sau đó bạn có thể nhân lên hoặc bùng nổ với các thẻ hiếm hơn. Nhưng nhóm thẻ của nó cũng hỗ trợ một số bộ bài được xây dựng xung quanh, như việc tạo ra hàng tá các thẻ tấn công liên tục miễn phí và sau đó nâng cấp chúng bằng các thẻ hướng khác. Nó là một cảm giác thật tuyệt vời khi bạn có thể quyết định một phong cách nhất định và xoay sở để tìm ra tất cả các phần kết hợp mà bạn mong đợi. Xé nát kẻ thù bằng sự hiệp lực được thiết kế đặc biệt cho nhau. Nhưng không phải lúc nào bạn cũng may mắn như vậy, và thử thách thú vị luôn thay đổi của Slay the Spire là cách bạn điều chỉnh chiến lược của mình dựa trên những thẻ thực sự được cung cấp cho bạn trong một số quá trình. Và đây đối với mình là một điểm trừ lớn khi một số lượt chơi trở nên rất tồi tệ và đơn giản là không bao giờ nhìn thấy các thẻ quan trọng mà bạn cần để làm nó thực sự hoạt động. Nhưng vì mỗi một lần chơi khá ngắn nên nó thực sự không gây khó chịu và khiến bạn thử lại lần nữa. Ngoài thẻ, bạn cũng có thể tìm thấy các bình potion có thể tiêu hao nhằm tăng sức mạnh tạm thời cho bạn. Nhưng các món đồ thú vị nhất đó chính là relic. Chúng có thể được tìm thấy trong các room và từ việc đánh bại những con boss tầng hoặc mini boss, và chúng mang lại các lợi ích vĩnh viễn và thường là rất là cao. Một số đơn giản như tăng cường tấn công vĩnh viễn, trong khi những món khác sẽ làm những việc như ngẫu nhiên hóa các chi phí lá bài. Bạn có càng nhiều thì mọi thứ càng trở nên điên rồ.
Mình khá thích rằng nhiều món trong số chúng có những nhược điểm đi kèm với hiệu quả của chúng, chẳng hạn như các relic làm tăng năng lượng mà bạn phải chơi bài, mà cái giá phải trả đó là việc không hồng máu hoặc kiếm được vàng, làm tăng thêm hàng tá quyết định lựa chọn của bạn. Ngoài việc phải tìm hiểu xem nên chọn relic nào và chơi những lá bài nào, việc tìm ra những con quái vật và các con chùm của Slay the Spire cũng rất thú vị. Phong cách nghệ thuật pha trộn được lấy rõ ràng từ Dungeons and Dragons. Chẳng hạn, bạn phải chiến đấu với mọi thứ như các quái vật xúc tu đến những chất nhờn đáng sợ hay những con chim khổng lồ. Mỗi con chùm đều có những câu đố giải quyết theo cách khác nhau, bởi vì bạn hầu như luôn có thể biết được kẻ thù sẽ tiếp theo làm những gì. Nó có thể tấn công hoặc phòng thủ, hoặc sử dụng một số loại bit hoặc debug. Bạn sẽ có cơ hội sắp xếp thời gian của các chiến lược một cách hiệu quả, giúp mình có thể lên kế hoạch để chống lại chúng. Mình ước rằng có một sự đa dạng một chút, đặc biệt là khi sử dụng lại những kẻ thù ban đầu trong nhóm về sau. Nhưng mà khác, mình cũng thích học cách chống lại những gì sắp đến, và thử thách không thể đánh giá thấp kẻ thù đặt ra chính là thứ giúp giữ chân người chơi dài. Ngoài ra, game còn có chế độ thăng hoa với 20 cấp độ khó tăng dần chỉ khi nào bạn cảm thấy mọi thứ bắt đầu trở nên rất dễ dàng. Mỗi cấp độ bổ sung thêm một số thứ mới như tăng sức khỏe của các con bột chùm, hoặc buộc bạn phải chiến đấu với 2 trong số chúng ở cuối mùa màng. Nhưng ngay cả khi không có những điều đó, việc hoàn tất game và đánh bại các con boss cuối cùng cũng khá khó khăn khi các bạn phải chi ra hàng tiếng đồng hồ để phá đảo. Mà khi bạn bắt đầu cảm thấy nhàm chán, cộng đồng modding trên PC cũng có những gì bạn cần. Chẳng hạn như Steam Workshop có rất dễ sử dụng và có vô số những nhân vật tùy chỉnh để bạn thử, kẻ thù mới để chiến đấu và vô số thay đổi, giúp việc chơi game có thể thú vị hơn. Mặc dù chất lượng của chúng không cao, nhưng một số thứ rất nổi bật như bạn có thể điều khiển con Smite Bow là một con boss trong game. Nó có thể chơi với cơ chế mới và một cái câu thoại độc đáo. Game có đồ họa vẽ tay, tuy không được bắt mắt cho lắm, nhưng bù lại với bài nhạc rất chất, khiến bạn thấy cực kỳ phấn chấn khi chơi lâu. Slay the Spire lấy những phần hay nhất của một trò chơi thu nhập thẻ bài, roguelike và khám phá hang động, rồi sau đó kết hợp chúng thành một gói hoàn toàn mới mẻ. Nó khuyến khích chúng ta thử nghiệm, cho bạn thời gian để mắc sai lầm, và thách thức bạn khi bạn tới những tầng sau. Những trận chiến hóc búa như câu đố, nhưng cảm giác rất đã khi giải được. Game được thực thi tốt đến mức ngay cả những game thế hệ sau cũng khó mà đuổi kịp với nó. Vì thế, mình xin được đánh giá trò chơi xứng đáng được 8.5. Vì là game indie cũ, nhưng những máy PC lỗi lạc cũng có thể trải nghiệm được tựa game này. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Nếu các bạn thấy bài review của mình hay và chất thì hãy bấm like và đăng ký kênh. Chúc các bạn có một buổi tối vui vẻ. Hẹn gặp các bạn ở kỳ sau.